Xin chào các bạn, chào mừng quay trở lại với series thành lập công ty hay hộ kinh doanh cùng Terry. Ở phần 1, mình đã chia sẻ toàn cảnh sự khác biệt giữa hộ kinh doanh và doanh nghiệp để bạn chọn được mô hình phù hợp. Sang phần 2, chúng ta cùng nhau thực chiến từ chuẩn bị hồ sơ, soạn thảo giấy tờ cho đến nộp đăng ký, kèm theo những mẹo tiết kiệm chi phí và tránh sai sót. Và bây giờ, phần 3 chính là mảnh ghép quan trọng. Sau khi cầm giấy phép kinh doanh trên tay, bạn cần làm gì để doanh nghiệp hay hộ kinh doanh có thể vận hành đúng luật, trơn tru và không bị xử phạt? Để bạn dễ theo dõi, hãy nhớ rằng trong phần cài đặt, bạn có thể tăng hay giảm tốc độ phát video theo nhịp phù hợp với mình nhé. Trong video này, mình sẽ tổng hợp một danh sách chuẩn và đầy đủ các bước cần làm sau khi đăng ký, từ con dấu, biển hiệu, tài khoản ngân hàng, chữ ký số, khai thuế ban đầu cho đến bảo hiểm xã hội và hóa đơn điện tử. Terry sẽ trình bày dưới góc nhìn nhân sự đang phụ trách thủ tục hành chính, đảm bảo nội dung vừa thực tế, dễ hiểu và chuẩn luật mới nhất 2025. Hãy cùng mình bắt đầu ngay, để khi có được giấy phép trong tay, bạn sẽ không còn bỡ ngỡ mà tự tin triển khai mọi thủ tục trong danh sách một cách chuyên nghiệp. Phần 1. Đối với doanh nghiệp, công ty mới thành lập. 1. Khắc con dấu pháp nhân. Theo luật doanh nghiệp có quyền tự quyết định về số lượng, màu sắc và hình thức con dấu. Bạn cũng không cần gửi đăng ký mẫu dấu như trước. Tuy nhiên, sau khi thành lập, việc có con dấu pháp nhân là bắt buộc. Doanh nghiệp có thể khắc một hay nhiều mẫu dấu như dấu công ty, dấu tên giám đốc, dấu mua bán hay các loại dấu khác mà bạn hay sử dụng, miễn là phù hợp với hoạt động công ty. Trong thực tế, để tránh phiền phức khi giao dịch, đa số doanh nghiệp thường chọn dấu đỏ, hình tròn truyền thống, bởi nếu con dấu quá khác biệt, khi làm việc với ngân hàng hay đối tác không phải là cơ quan nhà nước, doanh nghiệp có thể phải tốn nhiều thời gian để chứng minh tính hợp pháp của con dấu. Bạn hoàn toàn có thể chèn logo hay thiết kế riêng để tăng nhận diện thương hiệu, nhưng tốt nhất là không nên khác biệt quá nhiều so với chuẩn chung của thị trường. Lưu ý, sau khi khắc dấu cần giữ lại giấy chứng nhận mẫu dấu. Bạn nên chọn đơn vị khắc dấu có giấy phép và yêu cầu cấp giấy xác nhận mẫu dấu để xuất trình khi cần. Hiện tại từ 1 tháng 7 2025 đã sát nhập hợp nhất còn 34 tỉnh thành, nên việc thay đổi thông tin trên con dấu nếu có, trùng khớp với giấy phép kinh doanh đã cấp. 2. Treo biển hiệu công ty. Theo luật doanh nghiệp bắt buộc phải gắn biển hiệu tại trụ sở chính. Biển hiệu cần thể hiện đầy đủ các thông tin như tên doanh nghiệp, mã số thuế, địa chỉ trụ sở. Lưu ý, biển hiệu công ty không thể thay thế bằng biển quảng cáo. Đây là hai loại biển hoàn toàn khác nhau về mục đích và giá trị pháp lý. Nếu không treo biển, doanh nghiệp có thể bị xử phạt hành chính theo nghị định, thậm chí bị khóa mã số thuế nếu cơ quan quản lý xuống kiểm tra thực tế. Việc treo biển là căn cứ để chứng minh công ty có hoạt động thực sự tại địa điểm đã đăng ký. Doanh nghiệp không bắt buộc phải có bàn ghế, thiết bị hay nhân sự thường trực. Điều này phụ thuộc vào mô hình hoạt động. Ví dụ, nhiều công ty thương mại chỉ cần địa điểm làm trụ sở đăng ký, còn hoạt động mua bán điều phối diễn ra ở một địa điểm khác nhau. Thực tế, để tiết kiệm chi phí, doanh nghiệp có thể làm biển mica kích thước khoảng 20 x 30 cm, vẫn đáp ứng đầy đủ quy định của pháp luật. 3. Mở tài khoản ngân hàng và liên kết thuế điện tử. Sau khi được cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp, công ty cần mở ít nhất một tài khoản ngân hàng đứng tên pháp nhân. Đây là tài khoản phục vụ cho các giao dịch thanh toán và đặc biệt để phục vụ nghĩa vụ nộp thuế điện tử. Không cần phải thông báo số tài khoản ngân hàng cho cơ quan thuế quản lý trực tiếp như trước năm 2022. Đăng ký dịch vụ nộp thuế điện tử qua cổng thông tin của Tổng cục Thuế và liên kết với ngân hàng thương mại nơi mở tài khoản. Việc liên kết này giúp doanh nghiệp thực hiện kê khai, nộp thuế và các nghĩa vụ tài chính một cách minh bạch, đồng bộ với hệ thống quản lý thuế. Doanh nghiệp cần giữ lại giấy ủy quyền nộp thuế điện tử do ngân hàng cấp. Đây là chứng từ quan trọng để lưu hồ sơ kế toán và cũng là căn cứ pháp lý khi có thanh tra, kiểm tra sau này. 4. Mua và kích hoạt chữ ký số. Hiện nay, theo quy định của luật quản lý thuế và các văn bản hướng dẫn, toàn bộ giao dịch thuế của doanh nghiệp như là kê khai và nộp thuế đều phải thực hiện qua mạng. Do đó, ngay sau khi thành lập, doanh nghiệp cần mua chữ ký số, đó là USB token, từ nhà cung cấp uy tín như Viettel, FPT, VNPT, BKAV, MISA, v.v. Để đảm bảo tính ổn định và được hỗ trợ kịp thời, các bạn nên ưu tiên các nhà cung cấp có giấy phép ngành này. Chữ ký số là một USB chứa thông tin định danh pháp nhân dùng để ký tờ khai và nộp thuế điện tử, kê khai và thông quan hải quan điện tử nếu có hoạt động xuất nhập khẩu, giao dịch với ngân hàng trong một số dịch vụ, phát hành hóa đơn điện tử, thực hiện các thủ tục với bảo hiểm xã hội, cơ quan lao động và các cơ quan nhà nước khác, ký kết hợp đồng, giao dịch thương mại điện tử mà không cần in giấy. Trước khi sử dụng, doanh nghiệp phải
đăng ký chữ ký số với cơ quan thuế thông qua hệ thống khai thuế điện tử, xác nhận chữ ký số với ngân hàng để kích hoạt dịch vụ nộp thuế online. Trong quá trình triển khai, hai thủ tục này và các thủ tục về chữ ký số và hóa đơn điện tử thường được nhà cung cấp dịch vụ hỗ trợ trọn gói. Doanh nghiệp chỉ cần cung cấp thông tin pháp lý và kiểm tra hợp đồng dịch vụ, cũng như báo giá có bao gồm các bước trong quy trình Terry đã chia sẻ ở video này không nhé. Doanh nghiệp cần giữ lại giấy chứng nhận chữ ký số do nhà cung cấp cấp. Đây là căn cứ quan trọng để chứng minh hiệu lực pháp lý của chữ ký số khi có kiểm tra hoặc tranh chấp. 5. Kê khai thuế ban đầu và lệ phí môn bài. Lệ phí môn bài. Theo Nghị định 22, doanh nghiệp được miễn lệ phí môn bài trong năm đầu thành lập. Tuy nhiên, doanh nghiệp vẫn phải nộp tờ khai lệ phí môn bài, mặc dù số tiền là không. Thời hạn nộp là chậm nhất ngày 30 tháng 1 của năm liền kề sau năm thành lập. Nếu có thay đổi vốn điều lệ, cần làm thay đổi bậc môn bài, doanh nghiệp phải nộp tờ khai bổ sung trong vòng 30 ngày kể từ ngày thay đổi. Theo lộ trình chính sách thuế mới, từ năm 2026 sẽ bãi bỏ hẳn lệ phí môn bài. Kê khai thuế ban đầu. Trước đây, trong vòng 10 ngày, kể từ ngày được cấp giấy phép đăng ký doanh nghiệp, công ty phải nộp hồ sơ khai thuế ban đầu bao gồm tờ khai thuế môn bài, giấy đăng ký kinh doanh, căn cước công dân của người đại diện pháp luật, tờ khai lựa chọn hình thức kế toán, quyết định bổ nhiệm giám đốc, kế toán trưởng nếu có, phương pháp khấu hao tài sản cố định, v.v. Tuy nhiên, hiện nay thủ tục này không còn bắt buộc nộp với cơ quan thuế, vì khi bạn đăng ký hồ sơ, các giấy tờ này đã được kê khai trong quá trình thực hiện. Doanh nghiệp chỉ cần lưu giữ hồ sơ tại đơn vị để xuất trình khi có thanh tra kiểm tra. Lưu ý là một số chi cục thuế vẫn yêu cầu nộp, nên tốt nhất bạn cần gọi trực tiếp cho cơ quan thuế quản lý tại địa bàn của bạn để xác nhận trước nhé. Thực tế triển khai. Khi doanh nghiệp đăng ký chữ ký số và hóa đơn điện tử, nhà cung cấp dịch vụ thường sẽ hỗ trợ nộp tờ khai lệ phí môn bài thay cho bạn để đảm bảo đúng hạn. 6. Đăng ký và phát hành hóa đơn điện tử. Quy định bắt buộc từ 1 tháng 7 2022, tất cả doanh nghiệp đã phải dùng hóa đơn điện tử theo Luật Quản lý thuế, Nghị định 123/2020 và Thông tư 78/2021. Thủ tục thông báo phát hành hóa đơn đã bãi bỏ, doanh nghiệp chỉ cần đăng ký sử dụng hóa đơn điện tử với cơ quan thuế qua nhà cung cấp dịch vụ. Nhà cung cấp chữ ký số và hóa đơn điện tử Viettel, VNPT, MISA, FPT v.v. sẽ làm hầu hết các bước đăng ký tờ khai ban đầu cho doanh nghiệp. Doanh nghiệp chỉ cần cung cấp thông tin cơ bản như giấy phép kinh doanh, mã số thuế, người đại diện pháp luật, chọn mẫu hóa đơn phù hợp với ngành nghề và nhu cầu kinh doanh của bạn. Thời điểm phát hành, không bắt buộc phát hành ngay sau khi thành lập, chỉ phát hành khi phát sinh nhu cầu xuất hóa đơn, ghi nhận doanh thu. Doanh nghiệp có thể tạm hoãn nếu chưa hoạt động, ví dụ như bạn đang xây nhà xưởng, chuẩn bị nhân sự chẳng hạn. Khi phát hành sớm thì sẽ có lợi ích cho bạn vì khi bạn có tài khoản tra cứu hóa đơn trực tiếp trên hệ thống tổng cục thuế, quản lý sẽ đối chiếu hóa đơn đầu vào dễ dàng, tránh sai sót chi phí khi thực hiện khai thuế. Cuối mỗi quý chỉ cần kiểm tra và tùy hóa đơn dễ dàng hơn, tiện lợi cho lưu trữ và báo cáo thuế. Cách thức sử dụng: hóa đơn điện tử thay thế cho hóa đơn giấy, phát hành qua phần mềm, web, ký bằng chữ ký số, gửi tới khách hàng qua email hoặc mạng xã hội. Doanh nghiệp mua gói số lượng hóa đơn, ví dụ như 150 số, dùng đến khi hết, không giới hạn thời gian nên bạn không dùng cũng không ảnh hưởng. Lưu ý khác, tránh tình trạng mua bán hóa đơn bởi các công ty lập ra với mục đích không rõ ràng này, nên thỉnh thoảng cơ quan thuế sẽ kiểm duyệt chặt chẽ. Nhiều hồ sơ khi đăng ký bị từ chối, doanh nghiệp phải trình diện hoặc nộp thêm hồ sơ chứng minh hoạt động thực tế. Khi đăng ký thành công, bạn sẽ nhận được email xác nhận từ cơ quan thuế cho hồ sơ đăng ký và phát hành hóa đơn điện tử này. 7. Hoàn thành vốn điều lệ. Thời hạn góp vốn. Theo luật doanh nghiệp, các thành viên và cổ đông phải góp đủ phần vốn đã cam kết trong vòng 90 ngày kể từ ngày được cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp. Nếu không góp đủ vốn trong vòng 30 ngày tiếp theo, công ty phải thông báo điều chỉnh vốn điều lệ. Nếu không thông báo, nhà nước mặc định là doanh nghiệp đã góp đủ vốn và các thành viên phải tự chịu trách nhiệm. Hình thức góp vốn. Nếu là thuộc tổ chức, bắt buộc phải góp vốn qua chuyển khoản vào tài khoản công ty. Nếu là cá nhân, có thể góp vốn bằng chuyển khoản hoặc tiền mặt. Nếu chuyển khoản từ tài khoản cá nhân nộp vào tài khoản doanh nghiệp, ghi rõ nội dung là góp vốn. Nếu là tiền mặt thì cần phải lập biên bản xác nhận góp vốn hoặc giấy chứng nhận góp vốn. Tiền có thể do giám đốc hoặc công ty giữ, nhưng doanh nghiệp phải tự chịu trách nhiệm. Các giấy tờ như biên bản góp vốn, giấy nộp tiền vào tài khoản công ty hoặc giấy chứng nhận góp vốn là căn cứ quan trọng để quyết toán vốn và giải trình khi cơ quan thuế hoặc cơ quan quản lý yêu cầu.
Nếu doanh nghiệp mới thành lập chưa có hệ thống kế toán, để tiện chứng minh đã góp đầy đủ, có thể nộp tiền mặt trực tiếp vào tài khoản công ty tại ngân hàng, sẽ nhận được giấy nộp tiền hợp lệ như Terry thể hiện tại đây. Ngoài ra, pháp luật không bắt buộc phải góp vốn qua ngân hàng đối với cá nhân. Bạn cũng có thể lập biên bản góp vốn bằng tiền mặt và tự quản lý số tiền đó. Tuy nhiên, hình thức này cần lưu giữ chứng từ chặt chẽ để tránh rủi ro khi bị kiểm tra. Lưu ý, đối với trường hợp doanh nghiệp không kinh doanh ngành nghề có điều kiện, sau khi góp vốn đầy đủ thì có thể tiến hành hoạt động bình thường. Đối với góp vốn bằng tài sản khác như máy móc, thiết bị, quyền sử dụng đất, v.v. thì phải định giá và làm thủ tục bàn giao theo quy định. 8. Giấy phép ngành nghề và chứng chỉ hành nghề. Nếu doanh nghiệp hoạt động trong ngành nghề kinh doanh có điều kiện, ví dụ như là bán lẻ, rượu, dược phẩm, xây dựng, logistics, bạn cần xin thêm giấy phép con, chứng chỉ hành nghề hoặc xác nhận vốn pháp định trước khi đi vào hoạt động chính. Việc này nên hoàn tất ngay sau khi thành lập để tránh xử phạt hành chính. 9. Đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội. Theo Luật Bảo hiểm xã hội 2024 có hiệu lực từ 1 tháng 7 2025, doanh nghiệp phải đăng ký và tham gia bảo hiểm xã hội cho người lao động ngay khi ký hợp đồng. Trong vòng 30 ngày kể từ ngày hợp đồng có hiệu lực, hoặc ngay sau khi thành lập nếu đã có nhân viên, doanh nghiệp phải nộp hồ sơ báo tăng bảo hiểm xã hội tại cơ quan bảo hiểm xã hội nơi đặt trụ sở. Lưu ý, người quản lý doanh nghiệp như giám đốc, thành viên hội đồng quản trị không hưởng lương cũng phải tham gia bảo hiểm xã hội theo tỷ lệ tương ứng. Bạn có thể tham khảo chi tiết trong các hướng dẫn mới nhất về bảo hiểm xã hội 2024 tại video Terry đã chia sẻ tại đây. 10. Tổ chức bộ máy kế toán và quy trình nội bộ. Theo luật kế toán, doanh nghiệp mới thành lập cần bổ nhiệm kế toán nội bộ hoặc thuê dịch vụ kế toán, xây dựng hệ thống sổ sách và quy trình quản trị, quyết định bổ nhiệm, giấy chứng nhận góp vốn, cổ phần, hợp đồng lao động, thang bảng lương, quy chế thanh toán, hạch toán. Làm chuẩn ngay từ đầu sẽ giúp doanh nghiệp vận hành minh bạch, dễ kiểm soát và tuân thủ pháp luật. 11. Kê khai và nộp thuế theo chu kỳ. Sau khi đi vào hoạt động, doanh nghiệp phải thực hiện nghĩa vụ thuế thường xuyên. Đối với hàng tháng và quý, kê khai và nộp thuế giá trị gia tăng theo phương pháp đã chọn. Thuế thu nhập cá nhân nếu có khấu trừ. Hàng năm, quyết toán thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân. Hạn nộp báo cáo thuế trong vòng 30 ngày kể từ ngày kết thúc quý vào tháng 4, 7, 10 và tháng 1 năm sau, và quyết toán thuế năm trong vòng 90 ngày khi kết thúc năm dương lịch. Nếu chậm nộp tờ khai, doanh nghiệp có thể bị phạt từ 15 tới 25 triệu đồng và bị khóa mã số thuế theo Luật Quản lý thuế và Nghị định 125/2020. Và lời khuyên cho bạn, tới bước này Terry cũng đã thuê dịch vụ kế toán trọn gói để được đồng hành từ đầu. Chi phí hiện không quá cao, các bạn có thể tham khảo trong vòng khoảng 5 triệu đồng một năm. Đối với doanh nghiệp nhỏ ít phát sinh, với doanh nghiệp xuất nhiều hóa đơn thì chi phí sẽ cao hơn một chút. Nhưng bù lại bạn yên tâm về sổ sách, báo cáo đúng hạn và tránh rủi ro sau này. 12. Định danh và phân quyền trên VNeID. Doanh nghiệp định danh điện tử để xác định thông tin, tăng uy tín và tính chuyên nghiệp, tuân thủ pháp luật, tiết kiệm thời gian và chi phí thủ tục hành chính, tiết kiệm các dịch vụ điện tử nhanh chóng, minh bạch trong quỹ nghiêm số. VNeID là ứng dụng định danh điện tử quốc gia do Bộ Công an phát triển. Khi cá nhân tổ chức đã có định danh điện tử mức 2 có thể sử dụng VNeID thay cho nhiều loại giấy tờ. Với doanh nghiệp, người đại diện pháp luật hoặc người được ủy quyền cần có tài khoản VNeID để ký và xác thực khi thực hiện thủ tục online. Thao tác định danh, đăng nhập vào VNeID theo định danh mức 2. Tại trang chủ chọn định danh tổ chức. Đăng ký định danh tổ chức, nhập passcode tài khoản. Nhấn thêm đăng ký định danh tổ chức. Nhập thông tin các trường yêu cầu tại đây, nhấn xử lý yêu cầu. Chờ thời gian duyệt, nếu chưa duyệt sẽ báo lỗi, quay lại chỉnh sửa các thông tin lỗi. Vào những giờ cao điểm, tình trạng xử lý hồ sơ sẽ lâu. Mặc dù hồ sơ của bạn đúng vẫn báo lỗi, thì hãy thử vào một thời điểm khác hay vào một ngày khác. Nếu hồ sơ thành công sẽ thấy hiện thông tin như màn hình này và bạn có thể kiểm tra thông tin tổ chức tương ứng với giấy phép kinh doanh, cũng như thực hiện phân quyền các chức năng khác cho thành viên hay kế toán. Bạn có thể tham khảo thêm các tiện ích và các dịch vụ tại các thao tác bên dưới này. Như vậy, sau khi được cấp giấy phép thành lập, doanh nghiệp cần coi giai đoạn này như việc chăm sóc mầm xanh, bón phân, tưới nước, nuôi dưỡng và làm đúng trách nhiệm để tránh bị xử phạt, tốn kém và mất thời gian về sau. Chuẩn ngay từ đầu thì hành trình vận hành sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Phần 2. Đối với hộ kinh doanh cá thể hay cá nhân kinh doanh. 1. Đăng ký thuế ban đầu. Trong vòng 10 ngày làm việc kể từ ngày cấp giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh, chủ hộ phải đến Chi cục thuế quản lý để làm thủ tục đăng ký thuế lần đầu. Tại đây, chủ hộ sẽ khai báo thông tin hoạt động và lựa chọn phương pháp tính thuế. 2. Hình thức tính thuế. Hiện có 2 phương án, thuế khoán, ấn định.
Cơ quan thuế ước tính doanh thu và ấn định số thuế phải nộp hàng tháng. Thuế kê khai, hộ kinh doanh sẽ tự theo dõi doanh thu, lập và nộp tờ khai qua cổng thuế điện tử. Từ 1 tháng 1 2026, luật thuế mới bỏ hẳn về thuế khoán, tất cả các hộ kinh doanh phải nộp thuế theo kê khai doanh thu thực tế. Dự thảo các quy định về thuế của hộ kinh doanh đang được tiến hành và các văn bản luật này có hiệu lực từ 1 tháng 1 2026. 3. Chuyển đổi phương pháp thuế. Các hộ đang áp dụng thuế khoán phải làm thủ tục chuyển sang kê khai tại cơ quan thuế. Hộ sẽ khai báo doanh thu thực tế theo hàng tháng hoặc quý. Nhà nước hỗ trợ quá trình chuyển đổi số bằng cách cung cấp phần mềm kế toán và hóa đơn điện tử miễn phí. 4. Hóa đơn điện tử và máy tính tiền. Theo Nghị định 70/2025, từ 1 tháng 6 2025, hộ kinh doanh có doanh thu từ 1 tỷ đồng một năm trở lên như ăn uống, khách sạn, bán lẻ, siêu thị phải dùng hóa đơn điện tử có mã và kết nối với máy tính tiền. Các hộ còn lại có thể tiếp tục sử dụng hóa đơn giấy hoặc hóa đơn điện tử thông thường. Khuyến nghị là nên đăng ký hóa đơn điện tử qua cổng thuế điện tử để thuận tiện và hợp lệ. 5. Con dấu. Hộ kinh doanh không có tư cách pháp nhân nên không bắt buộc phải có con dấu pháp nhân. Bạn có thể dùng logo, biển hiệu hoặc dấu chữ ký để quảng bá nhưng không có giá trị pháp lý. 6. Nộp thuế và báo cáo định kỳ. Hộ kinh doanh kê khai phải nộp các loại thuế như thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân theo tỷ lệ của ngành đã chia sẻ trong video trước. Phải nộp theo chu kỳ tháng hoặc quý tùy theo doanh thu. Hộ kinh doanh khoán nộp hàng tháng theo số xác định của cơ quan thuế. Cơ quan thuế sẽ kiểm tra đối chiếu giữa doanh thu khai báo và thực tế. Nếu có sai lệch sẽ bị truy thu và xử phạt. Tóm lại là, trước năm 2026, hộ kinh doanh có thể lựa chọn thuế khoán hoặc thuế kê khai. Sau 2026, tất cả bắt buộc chuyển sang hộ kinh doanh kê khai. Cần phải làm quen với việc quản lý doanh thu, dùng hóa đơn điện tử và phần mềm kế toán ngay từ bây giờ để tránh bỡ ngỡ. Phần 3. Hộ kinh doanh muốn chuyển sang kê khai và xuất hóa đơn điện tử thì phải làm như thế nào? Nhiều bạn đang là hộ khoán và muốn chuyển sang hình thức kê khai hoặc muốn bắt đầu xuất hóa đơn cho khách hàng. Vậy quy trình sẽ như thế nào? Mình sẽ chia sẻ ngắn gọn, dễ hiểu như sau. 1. Thủ tục chuyển đổi. Đầu tiên, bạn phải đến cơ quan thuế để xin chuyển đổi phương thức tính thuế từ khoán sang kê khai. Sau khi được duyệt, bạn cần mua chữ ký số và đăng ký sử dụng hóa đơn điện tử như công ty hoặc doanh nghiệp đã hướng dẫn ở phần trước. 2. Chọn hình thức hóa đơn. Có hai dạng, hóa đơn điện tử truyền thống, nhập tay, tự điền thông tin để xuất cho khách hàng. Hóa đơn từ máy tính tiền, cần thêm phần mềm kết nối với máy tính tiền, áp dụng cho ngành bán lẻ, ăn uống, khách sạn và siêu thị, v.v. 3. Đăng ký với cơ quan thuế. Sau khi chọn hình thức, bạn đăng ký phát hành hóa đơn. Cơ quan thuế sẽ kiểm tra điều kiện, bạn có hóa đơn đầu vào không, có nhân sự, cơ sở vật chất để kinh doanh thực tế không. Điều này nhằm tránh tình trạng mua bán hóa đơn hoặc lập hóa đơn khống. Nếu đủ điều kiện, bạn sẽ được cấp quyền tự xuất hóa đơn. 4. Nghĩa vụ xuất hóa đơn. Khi đã là hộ kinh doanh kê khai, việc xuất hóa đơn là nghĩa vụ bắt buộc, không phụ thuộc vào việc khách hàng có yêu cầu hay không. Bán hàng lẻ, xuất hóa đơn theo ngày, đơn hàng. Bán buôn dịch vụ hợp đồng như quảng cáo, dịch thuật, v.v. phải xuất hóa đơn theo từng hợp đồng hoặc yêu cầu dịch vụ. 5. Kê khai và nộp thuế. Cuối mỗi tháng hoặc quý, bạn phải lập tờ khai thuế, thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập cá nhân nếu có và nộp cho cơ quan thuế. Hộ kinh doanh không phải làm báo cáo tài chính như doanh nghiệp. Thuế tính trực tiếp trên doanh thu theo tỷ lệ ngành theo luật hiện hành. 1.5% đối với phân phối hàng hóa, 4.5% đối với sản xuất, dịch vụ ăn uống, 7% cho dịch vụ khác. Nếu doanh thu một năm dưới 100 triệu không phải nộp thuế. Theo luật thuế giá trị gia tăng 2025 hiệu lực từ 1 tháng 7 2025, từ ngày 1 tháng 1 2026, doanh thu một năm dưới 200 triệu đồng sẽ không phải nộp thuế. Nhưng gần đây lại có một dự thảo thuế dành riêng cho hộ kinh doanh và có hiệu lực từ 1 tháng 1 2026. Ngưỡng doanh thu miễn thuế sẽ là dưới 500 triệu đồng một năm sẽ không phải đóng thuế. Chia các nhóm doanh thu làm 3 loại. Nếu dưới 500 triệu đồng một năm thì sẽ miễn thuế. Từ đủ 500 triệu đồng tới dưới 3 tỷ đồng một năm, kê khai thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân dựa trên doanh thu. Thủ tục sổ sách đơn giản, phải có tài khoản ngân hàng riêng và hóa đơn điện tử từ máy tính tiền. Loại thứ 3, doanh thu trên 3 tỷ một năm bắt buộc phải làm sổ sách kế toán, báo cáo thuế như doanh nghiệp, xuất hóa đơn điện tử có mã cơ quan thuế. Áp dụng khấu trừ thuế cho hộ kinh doanh. Hộ được khấu trừ thuế giá trị gia tăng đầu vào nếu có hóa đơn hợp lệ giống như doanh nghiệp. Thuế thu nhập cá nhân tính theo lợi nhuận, thu nhập ròng, không có đánh trực tiếp trên doanh thu. Thuế suất dự kiến sẽ là 15% trên lợi nhuận nếu doanh thu dưới 3 tỷ một năm,
17% trên lợi nhuận nếu doanh thu từ đủ 3 tỷ đến dưới 50 tỷ một năm, 20% trên lợi nhuận nếu doanh thu trên 50 tỷ một năm. Tỷ lệ thuế này áp dụng cho doanh nghiệp, hộ kinh doanh vẫn là 17%. Hiện vẫn là văn bản dự kiến, cần phải theo dõi thêm các văn bản hay thông tin hướng dẫn chính thức từ các bộ ngành liên quan, thì thông tin này mới được cập nhật chính xác các bạn nhé. 6. Sổ sách và chứng từ. Cần lưu trữ hóa đơn đầu ra, hóa đơn đầu vào, hợp đồng cùng 7 loại sổ sách kế toán cơ bản. Có thể tự làm, thuê dịch vụ kế toán hoặc dùng phần mềm kế toán. Nếu mới bắt đầu, Terry khuyên bạn nên thuê dịch vụ nhé. Lưu ý quan trọng với ngành thương mại, hóa đơn đầu ra bao nhiêu phải có đầu vào bấy nhiêu để chứng minh. Với ngành dịch vụ, đầu vào ít hơn nhưng vẫn cần có chi phí để chứng minh hoạt động. Đồng thời, phải thực hiện nghĩa vụ bảo hiểm xã hội cho nhân viên và thuế thu nhập cá nhân cho cộng tác viên nếu có. Tóm lại, muốn chuyển từ khoán sang kê khai và xuất hóa đơn bạn cần chuyển đổi phương pháp tính thuế, mua chữ ký số và hóa đơn điện tử, đăng ký phát hành hóa đơn, xuất hóa đơn đầy đủ, kê khai thuế theo quý, lưu trữ sổ sách và thực hiện các nghĩa vụ liên quan. Đây là bước chuyển đổi quan trọng, giúp hộ kinh doanh hoạt động chuyên nghiệp hơn, minh bạch hơn, nhưng cũng cần đòi hỏi bạn có sự chuẩn bị kỹ lưỡng về kế toán và chứng từ. Như vậy, sau khi cầm giấy phép kinh doanh trên tay, điều quan trọng không chỉ là mở cửa ra để kinh doanh, mà là hoàn tất đầy đủ những thủ tục pháp lý và vận hành mà Terry vừa chia sẻ. Làm chuẩn ngay từ đầu sẽ giúp bạn tránh được rủi ro xử phạt hành chính, xây dựng nền tảng minh bạch uy tín cho doanh nghiệp hay hộ kinh doanh, tiết kiệm được rất nhiều thời gian và chi phí về sau. Terry tin rằng chỉ cần bạn kiên nhẫn và làm theo từng bước theo hướng dẫn trong video, hành trình kinh doanh của bạn sẽ thuận lợi, chuyên nghiệp và bền vững hơn. Vì bạn đã xem tới đây, xin phép dành tặng bạn các sổ tay thuế điện tử dành cho doanh nghiệp, hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh và cả cho kế toán của doanh nghiệp để bạn tham khảo. Thêm vào đó, Terry cũng cung cấp checklist danh sách các việc cần làm sau khi thành lập tại diễn giải bên dưới video để bạn tiện theo dõi. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên like, subscribe kênh của Terry và bật chuông để không bỏ lỡ các video từ nhân sự, chia sẻ về cuộc sống cũng như vận hành AI vào công việc từ kênh của mình. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video. Hẹn gặp lại bạn tại video tiếp theo nhé!